Tuy anh chẳng là cây to nhưng anh nguyện sẽ là bóng mát để có thể che chở cho em giữa ánh nắng mặt trời nóng rát, để những tia nắng kia chẳng thể ngăn cản em xinh tươi, để từng ngày anh dần thấm thía hạnh phúc là khi thấy em mỉm cười. Anh sẽ là mây đen để có thể che lấp đi mặt trời, bởi anh biết rằng em thích nhất là mỗi khi mây tới, bầu trời sẽ tối đen và lúc đó nụ cười của em là ánh sáng rực rỡ xóa tan đi hết mọi định nghĩa ngày đêm. Và